Xin chào mọi người, trong video clip ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài đặt Proxmox lên máy chủ hoặc lên máy ảo để chúng ta có thể nghiên cứu và thực hành về ảo hóa. Tiên, để cài đặt Proxmox, chúng ta cần truy cập vào website Proxmox, sau đó di chuyển vào phần Download. Phiên bản hiện tại của Proxmox đang là phiên bản 8.2. Chúng ta sẽ bấm vào nút Download để tải file ISO này về máy. Bên cạnh đó, chúng ta cần tải thêm một phần mềm tên là Rufus để tạo bootable USB. Cái bootable USB này cần thiết để chúng ta cài đặt Proxmox lên máy chủ vật lý. Ở đây mình đã tải sẵn và mở sẵn cái ứng dụng Rufus trên máy. Các bạn mở ứng dụng này ra, cắm USB vào, sau đó chọn USB. Tiếp theo chọn cái file ISO của Proxmox vừa mới tạo. Và sau đó bấm Start để bắt đầu quá trình tạo bootable USB. Chờ khoảng 1 tới 2 phút là quá trình này sẽ hoàn tất. Sau khi tạo xong bootable USB, các bạn cần lấy USB này ra khỏi máy tính hiện tại và sau đó cắm nó vào cái máy chủ mà các bạn muốn cài Proxmox. Khởi động máy chủ lên và cho nó boot từ USB để bắt đầu quá trình cài đặt Proxmox. Giao diện cài đặt Proxmox sẽ tương tự như trên màn hình của mình. Ở đây mình đang cài đặt Proxmox trên máy ảo Hyper-V để cho nó trực quan và dễ hiểu cho mọi người. Vì nếu mà cài thực tế trên máy chủ vật lý thì không thể nào quay màn hình lại được. Bấm chọn vào mục Graphical để bắt đầu quá trình cài đặt Proxmox thông qua giao diện trực quan. Chờ vài giây cho hệ thống khởi động. Rồi, đây là cái giao diện cài đặt Proxmox. Thì đầu tiên chúng ta cần bấm Agree để đồng ý vào cái điều khoản sử dụng của Proxmox. Tiếp theo, các bạn cần chọn cái ổ đĩa, ổ cứng mà các bạn muốn cài đặt Proxmox. Ở đây do mình đang cài trên máy ảo chỉ có một cái ổ cứng nên không cần phải chọn gì cả. Ngoài ra, các bạn có thể bấm vào nút Option để thiết lập nâng cao trong trường hợp các bạn muốn thay đổi cái file system của hệ thống. Đối với các bạn mới bắt đầu thì mình khuyến khích là nên giữ nguyên thiết lập mặc định, bấm OK và bấm Next. Tiếp theo, Proxmox sẽ tự động detect được chúng ta đang ở Việt Nam, múi giờ ở Hồ Chí Minh và layout bàn phím. Việc bấm Next để vào bước kế tiếp. Ở phần password hay là mật khẩu, các bạn cần nhập vào mật khẩu và sau đó xác nhận. Mật khẩu này chúng ta cần để có thể truy cập vào giao diện quản lý Proxmox sau khi cài đặt xong. Đồng thời chúng ta cần cung cấp email. Sau đó bấm Next để tiếp tục. Ở phần hostname, các bạn hãy điền vào tên bất kỳ. Ở đây mình chọn là proxmox.local. Ở phần IP address sẽ đổi thành cái IP address cố định. Chẳng hạn như ở đây là sẽ chọn là .80 chẳng hạn. Sau đó bấm Next để tiếp tục. Ok, đây là tổng hợp thông tin mà chúng ta đã thiết lập nãy giờ. Bấm Install để bắt đầu quá trình cài đặt Proxmox. Quá trình cài đặt này tốn khoảng 5 tới 7 phút gì đó, tùy thuộc vào cái cấu hình máy chủ mà các bạn đã cài đặt. Ngoài ra nó còn phụ thuộc vào cái tốc độ SSD mà các bạn đang sử dụng. Trong thời gian chờ đợi hệ thống cài đặt thì các bạn có thể truy cập vào blog của mình, phần bùi.me để nghiên cứu thêm cái bài viết về Proxmox mà mình đã chia sẻ trên blog. À, mình nhớ có khoảng vài chục bài gì đấy mà mình đã chia sẻ từ năm 2002 tới giờ. Chẳng hạn như đây là cái bài hướng dẫn cài đặt Proxmox V7.1 mà mình đã chia sẻ cách đây 2 năm. Thì hiện tại thì Proxmox đã nâng cấp lên version 8.2. Đó. Và cái bài viết này còn khá nhiều các bài viết khác về Proxmox mà các bạn có thể tham khảo thêm. Lúc này mình tăng tốc clip đến 8 lần để đỡ mất thời gian chờ đợi. Ok, xong. Cho khởi động lại máy.
Sau khi khởi động lại xong, các bạn sẽ thấy ở trên màn hình nó hiện 5 cái địa chỉ IP. Đó chính là cái địa chỉ mà chúng ta đã thiết lập khi cài đặt Proxmox. Bây giờ mình sẽ chuyển qua trình duyệt và đăng nhập vào cái địa chỉ này. Lúc này trình duyệt nó sẽ hiện ra một cái lỗi liên quan tới chứng chỉ SSL. Không sao hết, chúng ta có thể bấm vào nút Advanced và bấm Accept the risk and Continue. Ở bước đăng nhập, chúng ta sẽ nhập vào username là root, còn password chính là mật khẩu mà chúng ta đã thiết lập ở bước cài đặt Proxmox ban nãy. Sau khi đăng nhập, bạn sẽ thấy nó hiện ra một cái thông báo No valid subscription. Đó là do cái server của chúng ta chưa có đăng ký gói trả phí của Proxmox. Nhưng mà trên thực tế thì chúng ta hoàn toàn có thể xài miễn phí, do đó bấm OK để bỏ qua. Và đây là giao diện của Proxmox. Bước đầu tiên sau khi cài đặt xong Proxmox thì các bạn nên truy cập vào phần Proxmox, sau đó chọn vào mục repo. Ở đây chúng ta sẽ tắt tất cả các repo liên quan tới mục Enterprise là có một yêu cầu trả phí. Mình sẽ chọn repo tương ứng và bấm nút Disable. Sau đó mình sẽ bấm tiếp vào nút Add để bổ sung gói repo miễn phí cho Proxmox. Mở ra và chọn mục No Subscription, sau đó bấm nút Add. Tiếp theo, truy cập vào mục Update và nhấn nút Refresh để hệ thống cập nhật các gói phần mềm cần cập nhật. Để cập nhật hệ thống, mình sẽ bấm vào nút Upgrade nằm kế bên nút Refresh. Chọn Yes, sau đó bấm Enter. Quá trình nâng cấp dài ngắn sẽ tùy thuộc vào số lượng component mà chúng ta cần cập nhật, thường sẽ kéo dài khoảng 3 đến 5 phút. Sau khi hoàn thành, hệ thống sẽ đưa ra cảnh báo khuyên chúng ta nên khởi động lại Proxmox để được cập nhật lên bản mới nhất. Mình sẽ tắt cái cửa sổ này đi và sau đó khởi động lại Proxmox bằng cách bấm vào nút Reboot, chọn Yes. Các bạn có thể thấy là ở đây phiên bản hiện tại đang là 8.2.2. Sau khi khởi động lại xong, mình refresh trình duyệt và bây giờ cái phiên bản Proxmox đã được cập nhật lên 8.2.4. Trong video clip ngày hôm nay, mình đã hướng dẫn các bạn cách cài đặt Proxmox lên máy chủ hoặc máy ảo. Trong các video clip tiếp theo, mình sẽ có thêm các hướng dẫn về cách sử dụng Proxmox, chẳng như là cách tạo máy ảo KVM, cách tạo container LXC. Hẹn gặp lại các bạn trong các video clip tiếp theo. Xin chào, bye bye.